Nó gọi mình dậy mình cũng không kêu luôn. Mình còn cười với nó, nó làm sao nó đòi vô nó coi mình cho mà coi. Nó còn thích mình, nó cứ đòi vô nó coi đó. Ừ, không có phải là mình dễ chịu quá đâu. Mình không có khó tính tí nào hết á. Mình dễ chịu lắm. Mẹ mình đang làm cái gì đó, mình qua không có khóc gì hết trơn á. Mình dễ chịu quá đi tối, không có cần cười gì hết trơn. Mình phải khóc chứ. Nó vô nó coi mình mà mình không có ke. Mình còn dậy nương. Mình cứ dậy cười cười. Mình cứ cười cười á. Wow, nỗi đau đường nước mắm đây nè. À, khó chịu rồi đó, khó chịu rồi đó.